Hello, chào mừng 500 anh em đã quay trở lại với Tín Đồ View. Và mình là Đặng Nghĩa đây. Hôm nay trên tay mình thì đang là chiếc loa Sony FRS XB23. Tổng quan về chiếc loa này thì nó có chuẩn chống bụi, chống nước IP67. Thời gian nghe nhạc lên tới 12 giờ, chuẩn Bluetooth 5.0 cùng với khả năng kết nối giữa 100 con loa với nhau. Ngay sau đây thì anh em hãy cùng mình đi tìm hiểu cách sử dụng chiếc loa này nhé. Đầu tiên, tổng quan về chiếc loa thì chúng ta có một bộ nút vật lý ở phía sau loa và cổng sạc thì đã được để ở trong phần đậy nắp đây. Để kết nối với chiếc loa thì đầu tiên anh em hãy bật Bluetooth trên điện thoại lên và giữ nút Bluetooth 3 giây để loa ở chế độ pairing. Sau đó anh em chỉ cần nhấn vào chữ FRS XB23. Như vậy là anh em đã kết nối với loa thành công. Các thao tác với trình phát nhạc. Để play cũng như là pause nhạc thì anh em nhấn một lần vào nút đa phương tiện là nút thứ 3 từ phía trên xuống. Để next bài thì anh em nhấn 2 lần vào nút đa phương tiện. Để back bài thì anh em nhấn 3 lần vào nút đa phương tiện. Để tăng âm lượng thì anh em nhấn vào biểu tượng dấu cộng là nút thứ 4 từ trên xuống dưới. Để giảm âm lượng thì anh em nhấn vào dấu trừ là nút thứ 5 từ trên xuống dưới. Tiếp theo là nút thứ 6 từ trên xuống dưới, đó là nút bass. Anh em nếu nhấn một lần vào nút bass, anh em sẽ nhận được thông báo mức pin còn lại. Và khi giữ nút bass thì anh em sẽ chuyển qua lại giữa chế độ tiết kiệm pin và tắt chế độ tiết kiệm pin. Khi anh em thấy có đèn LED màu cam xuất hiện ở bên dưới ngay dưới chữ bass thì anh em đang ở chế độ tiết kiệm pin. Tiếp theo là nút Party là nút thứ 2 từ dưới lên trên. Nút này thì giúp anh em kích hoạt chức năng Party Connect là kết nối nhiều loa cùng dòng XB23, 33 hay 43. Và khả năng kết nối ở chế độ Party này là lên tới 100 loa. Cuối cùng là nút ST Pair, đó chính là chế độ kết nối hai loa, một loa trái, một loa phải. Và hai chế độ Party và ST Pair này thì mình sẽ ra mắt một video hướng dẫn chi tiết cách sử dụng hai chế độ này trong thời gian tiếp theo. Anh em hãy nhớ đăng ký và bật chuông để không bỏ lỡ những video tiếp theo của mình. Với các thao tác khi nghe gọi. Để nhận cuộc gọi, anh em nhấn một lần vào nút đa phương tiện. Để từ chối cuộc gọi thì anh em giữ 3 giây vào nút đa phương tiện. Ở đây mình nhận cuộc gọi. Để kết thúc cuộc gọi này thì anh em nhấn một lần vào nút đa phương tiện. Tiếp theo là về phần app thì anh em có thể tải app Music Center ở trên CH Play cũng như là App Store. Và sau khi anh em tải về và kết nối với loa XB23 thì anh em sẽ thấy trên màn hình thì anh em sẽ có biểu tượng của loa XB23. Và ngay phía dưới thì anh em có dòng chữ Group with other speaker. Thì đây chính là chế độ ghép nối kết hợp nhiều loa với nhau. Ở phía dưới thì có hai phần, đấy là phần My Library cũng như là phần Setting. Anh em chỉ cần quan tâm đến phần Setting thôi nhá. Đầu tiên là phần Sound, thì ở trong phần Sound anh em sẽ có thể điều chỉnh giữa các chế độ Extra Bass cũng như là chế độ tiết kiệm pin. Ở phía dưới anh em sẽ có điều chỉnh các giải âm Bass, Mid và Treble. Và cuối cùng thì anh em sẽ có chuyển đổi giữa hai chế độ Mono và Stereo. Cho những anh em chưa biết thì chế độ Mono chính là chế độ nghe âm thanh tập trung, giống như anh em sẽ có một dàn hòa nhạc từ ca sĩ đến trống, bè thì đều đứng ở một chỗ. Còn Stereo là chế độ âm thanh nổi, giúp anh em tái hiện được chân thực các không gian về độ gần, độ xa. Về phần thứ hai là Power Option thì anh em sẽ có tự động tắt loa khi 15 phút không sử dụng, bật tắt chế độ chờ của Bluetooth, thông báo mức pin bằng giọng nói, cũng như là điều chỉnh các cài đặt cho chế độ tiết kiệm pin. Ngay phần dưới thì anh em sẽ có là Other Setting.
Ở đây anh em sẽ có thể điều chỉnh được hai cài đặt, đó chính là cài đặt giữa chế độ Bluetooth Auto và chuẩn SBC. Nếu anh em để ở chế độ Auto, loa sẽ tự động sử dụng phù hợp giữa các chuẩn như là SBC, AAC như là LDAC, giúp anh em có chất âm tốt nhất. Còn khi anh em đã lựa chọn SBC thì chất âm của anh em sẽ bị giảm đi, nhưng bù lại kết nối của anh em sẽ được ổn định hơn. Và cuối cùng là phần Reset Factory. Thì đầu tiên để Reset Factory thì anh em hãy quên hết tất cả các thiết bị đang ghép nối với loa. Sau đó anh em giữ đồng thời nút Bluetooth và nút giảm âm lượng trong vòng 5 giây cho đến khi anh em thấy loa tắt đi. Như vậy là anh em đã Reset Factory thành công. Trên đây là toàn bộ hướng dẫn sử dụng chiếc loa Sony Everest XB23 tới từ nhà Sony. Ở chiếc loa này thì đang được bán ở shop tín đồ Sony với mức giá chỉ từ 1.390.000. Mình sẽ để link sản phẩm cũng như là link shop ở phía dưới phần mô tả. Cảm ơn anh em đã quan tâm và xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những số tiếp theo.